Tháng 1 năm 2009, Tổng thống đắc cử Barack Obama được Tổng thống đương nhiệm George W. Bush đích thân đưa đi tham quan Nhà Trắng. Trong suốt buổi gặp gỡ, hai người đã trao đổi khá nhiều vấn đề từ kinh tế, quân sự, ngoại giao cho đến chính trị. Ở phương diện an ninh quốc gia, Bush đặc biệt nhấn mạnh rằng vấn đề đầu tiên cũng là thách thức nghiêm trọng nhất mà Obama phải đối mặt, chính là làm thế nào để ngăn chặn sự lan rộng của chủ nghĩa khủng bố. Mối đe dọa cấp bách nhất mà ông phải đối phó là một cuộc tấn công vào quê hương chúng ta. Tôi ước tôi có thể nói không phải vậy, nhưng vẫn còn một kẻ thù ngoài kia muốn gây tổn hại cho nước Mỹ. Không còn nghi ngờ gì nữa, kẻ thù mà Bush nhắc tới chính là thủ lĩnh tối cao của Al-Qaeda, kẻ đứng sau vụ 11 tháng 9, cũng là khủng bố số 1 thế giới, Osama Bin Laden. Trong suốt 8 năm cầm quyền, chính quyền Bush đã dốc toàn lực để truy lùng Bin Laden. Họ phát động 2 cuộc chiến tranh lớn, xâm lược Afghanistan, lật đổ Taliban, xâm lược Iraq, lật đổ Saddam Hussein. Chi phí cho các cuộc chiến này lên tới hơn 1.000 tỷ USD. Đồng thời, họ ban hành bản ghi nhớ về tra tấn, mở rộng chương trình nghe lén quy mô lớn và thông qua hàng loạt đạo luật chống khủng bố khác. Thế nhưng, bất chấp mọi nỗ lực, Mỹ vẫn không thể tìm ra Bin Laden. Trong khi đó, kỷ niệm 10 năm sự kiện 11 tháng 9 ngày một đến gần. Câu hỏi đặt ra, Mỹ có thể tìm ra và xử lý Bin Laden trước cột mốc này hay không? Và trách nhiệm ấy giờ đây đặt trọn lên vai Tổng thống Barack Obama. Chào mừng bạn đến với Beam & Mer Military, nơi giúp bạn tìm hiểu từ đầu đến cuối về cuộc chiến chống khủng bố. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về canh bạc lớn của Obama, chiến dịch săn lùng Bin Laden. Thực ra, từ khi còn trong giai đoạn tranh cử, Obama đã nhiều lần sử dụng vấn đề an ninh quốc gia để tranh thủ lá phiếu. Trong mắt phần lớn người dân Mỹ lúc đó, chiến tranh Afghanistan được coi là một cuộc chiến cần thiết, là sự báo thù cho 11 tháng 9 và hành động đòi lại công lý. Chiến tranh Iraq lại bị xem như một cuộc chiến vô nghĩa, không đáng có. Vì vậy, trong chiến dịch tranh cử, Obama cam kết rằng sau khi đắc cử, ông sẽ rút quân khỏi Iraq ngay lập tức và tập trung mọi nguồn lực vào Afghanistan. Chúng ta đã chi hơn 600 tỷ đô la và con số sắp chạm ngưỡng 1.000 tỷ. Chúng ta đã mất hơn 4.000 sinh mạng, có 30.000 sinh mạng, có 30.000 người bị thương. Và điều quan trọng nhất, từ góc nhìn chiến lược an ninh quốc gia, là Al-Qaeda đang trỗi dậy, mạnh mẽ hơn bất kỳ thời điểm nào kể từ năm 2001. Chúng ta đã xao nhãng mục tiêu chính. Sau khi Obama đắc cử Tổng thống, ông lập tức gửi người đến Kabul để khảo sát tình hình chiến tranh Afghanistan. Nhưng kết luận thu về khiến ông không mấy hài lòng. Lúc này, đã là năm thứ 9 của cuộc chiến ở Afghanistan. Taliban sau nhiều năm chiến đấu đã tích lũy được nhiều kinh nghiệm. Họ rất giỏi dùng các thiết bị nổ tự chế, IED, lợi ít đánh nhiều, khiến quân đội Mỹ vô cùng vất vả. Theo thời gian, ảnh hưởng của Taliban ở Afghanistan ngày càng lớn, thậm chí có nguy cơ phục hồi thế lực. Kết luận từ cuộc khảo sát cho thấy, để lật ngược thế cục ở Afghanistan, ít nhất cần tăng thêm 80-90 nghìn quân, một con số không hề nhỏ. Trong khi đó, nước Mỹ lúc này vừa trải qua khủng hoảng tài chính, nên kinh tế đang vật lộn, và 2 cuộc chiến ở Afghanistan lẫn Iraq đã kéo dài nhiều năm mà chưa mang lại kết quả rõ rệt. Việc tiếp tục tăng quân với quy mô như vậy, trong bối cảnh dư luận trong nước đã gia tăng mạnh mẽ phản đối chiến tranh, là điều cực kỳ nhạy cảm. Sau nhiều lần thảo luận trong nội các, chính quyền Obama quyết định chọn phương án nửa đường, tăng quân khoảng 47.000 người vào Afghanistan, đồng thời cam kết chỉ trong 18 tháng sẽ bắt đầu rút quân, tức là từ tháng 7 2011. Theo kế hoạch được nêu trong văn bản, Mỹ sẽ dần rút lực lượng khỏi Afghanistan. Vậy trong khoảng thời gian 18 tháng ấy, liệu có thể đạt được những bước đột phá quan trọng hay không? Điều đó trở nên vô cùng then chốt. Lúc này, Phó Tổng thống Joe Biden đề nghị rằng mục tiêu đặt ra cho Afghanistan đang quá lớn, quá rộng. Thay vì dàn trải tài nguyên cho các chương trình thay đổi quốc gia khó khả thi, tốt hơn nên tập trung mục tiêu chính vào chống khủng bố, vào việc đánh bật Al-Qaeda. Trong suốt 8 năm cầm quyền của George W. Bush, quân đội Mỹ, CIA và FBI đã rà soát mọi manh mối liên quan đến Bin Laden.
nhưng không có bất kỳ bước đột phá nào. Với tư cách là kẻ khủng bố số 1 thế giới, khả năng chống do thám của Bin Laden được đẩy lên mức cực cao. Vào tháng 8 năm 1998, Mỹ theo dõi một phần tử của Al-Qaeda qua điện thoại vệ tinh rồi phóng tên lửa tấn công căn cứ của Bin Laden ở Afghanistan. Đến tháng 12 cùng năm, Bin Laden hoàn toàn ngừng dùng thiết bị điện tử để giao tiếp. Từ đó, ông như một bóng ma ám ảnh trong tâm trí người Mỹ. Ai cũng cảm nhận được sự hiện diện của ông, nhưng chẳng thể chạm tới. Nhiều năm liền, Bin Laden chỉ còn truyền tin theo những cách truyền thống. Thực tế, ngay từ năm 2002, CIA đã bắt tay điều tra mạng lưới thân tín quanh Bin Laden, nhưng trong nhiều năm thu thập được rất ít thông tin hữu ích. Họ chỉ biết một điều, Bin Laden có một người cực kỳ tin cậy trong mạng lưới ấy, được đặt bí danh là người Kuwait, và người này có quan hệ rất mật thiết với ông. Ngoài ra, hầu như không còn manh mối nào khác. Nói đúng ra thì đến sớm chưa chắc đã tốt bằng gặp may. Bush kiên trì bôn ba suốt 8 năm vẫn không thu được kết quả. Nhưng chỉ chưa đầy 1 năm sau khi Obama nhậm chức, cái manh mối kia đã có bước tiến lớn. Năm 2010, trong số rất nhiều cuộc gọi bị NSA giám sát chặt chẽ, họ phát hiện một cuộc gọi khả nghi. Một trong hai người nói chuyện pha trộn tiếng Ả Rập và Pashto, miền Tây Bắc Pakistan. Đặc điểm này rất khớp với người có bí danh người Kuwait trong mạng lưới thân tín của Bin Laden. Nội dung cuộc gọi cũng rất đáng ngờ. Bạn của người bí ẩn hỏi anh ta gần đây đang ở đâu, đang làm gì, còn người kia né tránh, chỉ đáp mơ hồ rằng tôi vẫn làm như trước. Hơn nữa, người bí ẩn này rất giỏi phòng bị. Điện thoại của anh ta thường tắt và ngay cả khi có gọi thì không đứng yên ở một chỗ. Tất cả cho thấy đây rất có thể chính là người Kuwait mà CIA đã truy theo gần một thập kỷ. Trong tình huống này, CIA tận dụng các trạm chặn tín hiệu di động bí mật mà NSA đã đặt ở Pakistan để thu lại dấu vết cuộc gọi. Bằng cách tính toán sự chênh lệch khoảng cách từ điểm phát tín hiệu tới các trạm thu, họ thu hẹp được khu vực nghi vấn, vùng gần Peshawar, Pakistan. Bước tiếp theo rõ ràng là cử lực lượng mặt đất tới vùng trọng điểm, may phục chờ người Kuwait xuất hiện. Tháng 8 năm 2010, trong lần gọi thứ tư của người Kuwait, các đặc vụ CIA phát hiện có một chiếc SUV Suzuki màu trắng xuất hiện đúng đặc điểm nghi vấn, và điểm phát tín hiệu điện thoại cũng di chuyển đồng bộ với quỹ đạo của chiếc xe. Điều đó cho thấy người mà họ nghe lén trước đó chính là người lái chiếc xe này. Trong tình huống ấy, CIA bắt đầu theo dõi bí mật chiếc Suzuki trắng. Họ bám theo xe suốt 3 tiếng rưỡi, lái từ Peshawar thẳng tới Abbottabad, và cuối cùng chiếc xe vào một ngôi nhà bất thường. So với các căn nhà lân cận, ngôi nhà này thật sự khác biệt. Diện tích khuôn viên lên tới khoảng 3.500 m², lớn hơn nhiều so với nhà xung quanh. Toàn bộ sân vườn được bao bọc bởi bức tường bê tông cao từ 3,7 m tới 5,5 m, chân đỉnh còn có dây thép gai. Các cửa sổ hầu như được che kín, ban công tầng 3 thậm chí còn có bức tường riêng tư cao hơn 2 m. Dù trèo lên cây gần đó cũng không thể nhìn vào bên trong. Tất cả những dấu hiệu ấy cho thấy chủ nhân ngôi nhà không phải người bình thường, ít nhất là người rất đề cao sự riêng tư. Ngay sau khi có tiến triển này, CIA đã tổng hợp toàn bộ diễn biến và chứng cứ liên quan báo cáo lên Tổng thống Barack Obama. Kết hợp những bằng chứng thu thập được, CIA rất nghi ngờ người sống trong căn nhà này chính là Osama Bin Laden. Khi biết thông tin này, Obama vô cùng phấn khởi, vì cơ hội như vậy không phải lúc nào cũng đến. Nhưng với tư cách là Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang, Tổng thống Mỹ không thể chỉ dựa vào mớ bằng chứng rời rạc, chưa chắc chắn mà vội vàng ra lệnh. Đặt cược cả sinh mạng binh sĩ là chuyện nghiêm trọng. Vì vậy, Obama ra lệnh cho CIA phải làm rõ triệt để xem bên trong ngôi nhà đó rốt cuộc có những gì, và đồng thời yêu cầu sự việc không được rò rỉ, biết càng ít người càng tốt. Trong hoàn cảnh đó, CIA bắt đầu tiến hành giám sát bí mật. Ban đầu, họ định lắp camera quanh nhà, nhưng ý tưởng này quá lộ liễu và rủi ro nên bị bác bỏ. Thay vào đó, họ đưa những đặc vụ mặt đất cải trang thành người địa phương đến theo dõi kín đáo từng động tĩnh bên trong nhà, phối hợp với trinh sát trên không bằng UAV và hình ảnh vệ tinh hỗ trợ. Theo thời gian, CIA dần dựng được bức tranh về thành phần cư trú trong ngôi nhà.
thường xuyên có 2 gia đình ra vào, người Cuvette và anh trai của người Cuvette. Tuy nhiên, phân tích hình ảnh từ drone còn cho thấy còn có một gia đình thứ 3 sinh sống trong nhà. Gia đình này không bao giờ ra ngoài, trẻ con cũng không đi học, độ khả nghi vì thế tăng lên rất cao. Một lần, drone bắt gặp một người đàn ông hơi lớn tuổi bước ra sân đi dạo. CIA đã đo chiều cao của bóng ông ta theo các thời điểm khác nhau và ước tính chiều cao vào khoảng 1,9 mét, khá tương đồng với chiều cao của Osama Bin Laden. Trong tình huống đó, CIA muốn tiến gần hơn để thu thập thông tin về người bí ẩn thứ 3 này. Nhưng không may là khả năng chống do thám của chủ nhà quá tốt, họ hầu như không để lại sơ hở nào để khai thác. Ban đầu, CIA định thu thập rác thải từ ngôi nhà để tìm manh mối. Nhưng những người sống ở đó chưa bao giờ vứt rác, họ đốt ngay trong sân. CIA còn bố trí một bác sĩ giả vờ đến tiêm chủng vaccine với mục đích lấy máu của bọn trẻ trong nhà rồi đem đi xét nghiệm ADN nhằm xác định xem chúng có phải là thân nhân của Bin Laden hay không. Nhưng kế hoạch này cũng thất bại, vị bác sĩ bị từ chối thẳng thừng. CIA gần như đã sử dụng tất cả các biện pháp tình báo có thể nghĩ ra, nhưng dù cố gắng đến đâu, họ vẫn không thể chụp được bức ảnh nào của người đàn ông bí ẩn kia. Tất cả thông tin họ có chỉ dừng lại ở suy đoán và phân tích, không có bất kỳ bằng chứng trực tiếp nào chứng minh Bin Laden đang ở trong ngôi nhà đó. Khi công tác tình báo đã được đẩy đến mức tối đa, thì việc còn lại là nhà lãnh đạo phải ra quyết định. CIA mang toàn bộ tài liệu đến báo cáo lại với Tổng thống Obama. Với tư cách là Tổng tư lệnh quân đội Mỹ, nhiệm vụ của ông là tổng hợp thông tin từ nhiều cơ quan rồi đưa ra quyết định cuối cùng. Nhưng đây không hề là chuyện dễ dàng. Lịch sử quân đội Mỹ từng ghi dấu nhiều bài học cay đắng. Như năm 1979, khi cách mạng Hồi giáo Iran nổ ra, sinh viên tràn vào đại sứ quán Mỹ bắt giữ nhân viên làm con tin. Để giải cứu, Tổng thống Carter phê chuẩn một chiến dịch quy mô lớn. Kết quả không những không cứu được con tin, Mỹ còn mất 7 trực thăng, 1 máy bay vận tải và 8 binh sĩ. Sự thất bại này góp phần khiến Carter mất cơ hội tái đắc cử. Hay như sự kiện Black Hawk Down năm 1993 tại Somalia, một chiến dịch đổ bộ thất bại thảm hại khiến quân Mỹ thương vong nặng nề. Những bài học đau đớn ấy vẫn còn hiện rõ ràng trong ký ức khi Obama phải đưa ra quyết định cuối cùng. Nhưng thất bại trong quá khứ, như vụ giải cứu con tin ở Iran, có ảnh hưởng đến ông không? Hoàn toàn có. Ý tôi là, bạn sẽ nghĩ ngay đến Black Hawk Down, nghĩ đến những gì đã xảy ra với vụ giải cứu ở Iran. Tôi rất thấu hiểu tình cảnh mà các đời tổng thống khác phải đối mặt. Khi bạn đưa ra quyết định, bạn đã cân nhắc kỹ, đưa ra lựa chọn tốt nhất có thể, nhưng rồi mọi thứ lại diễn biến sai lầm. Bởi vì đây là những chiến dịch cực kỳ khó khăn và phức tạp. Và đúng vậy, ngay trước ngày hành động, tôi đã suy nghĩ về điều đó rất nhiều. Trong tình thế đó, Obama cho biết ông chưa thể ngay lập tức đưa ra quyết định. Tuy nhiên, ông yêu cầu CIA và quân đội phải bắt đầu chuẩn bị trước các phương án hành động, để một khi lệnh được ban ra, thì thời gian triển khai sẽ được rút ngắn đến mức tối đa. Trong một canh bạc lớn với rủi ro khổng lồ như vậy, tất cả những người tham gia đều phải gánh chịu sức ép nặng nề. Ban đầu, những người hoạch định chiến dịch định dùng B-2 oanh tạc, thổi bay cả căn nhà cho sạch. Nhưng CIA không thể loại trừ khả năng trong khuôn viên có chỗ ẩn nấp dưới lòng đất. Nếu có kho vũ khí hoặc công sự nằm sâu, ít nhất cũng cần đến 32 quả GBU mới phá hủy được. Hơn nữa, trong bán kính vụ nổ còn có một ngôi nhà khác. Theo ước tính, ngoài dân thường sống trong khuôn viên, có thể có tới 12 dân thường thiệt mạng nếu ném bom. Và ngay cả khi tiêu diệt được mục tiêu, bằng chứng về cái chết của Bin Laden cũng khó thu thập được. Khi biết được những thông tin đó, Obama đã gác lại phương án oanh kích và chỉ thị đô đốc McRaven soạn thảo kế hoạch đột kích bằng trực thăng. McRaven chọn đội đỏ thuộc biệt đội Hải quân SEAL Team 6 để thực hiện nhiệm vụ bí mật này. Đội đỏ lúc đó vừa từ Afghanistan trở về nên có thể điều động linh hoạt, không gây chú ý. Đội này có khả năng ngôn ngữ tuốt và kinh nghiệm tác chiến dày dặn. Hầu như tất cả thành viên đội đỏ đều đã sang Afghanistan hơn 10 lần. Để các lính đột kích quen với địa hình, CIA dựng mô hình ngôi nhà với tỷ lệ 1:1, tái hiện chính xác mọi chi tiết.
Theo kế hoạch tác chiến, trực thăng sẽ đậu trên không phía trên mái, thả các tay siêu xuống mái, rồi họ sẽ đột nhập từ trên xuống. Vấn đề là, mặc dù họ biết vị trí căn nhà và nắm rõ mọi tình huống xung quanh, CIA lại hoàn toàn không biết cấu trúc bên trong của ngôi nhà. Tức là khi các chiến binh siêu đột nhập, họ chỉ có thể dựa vào kinh nghiệm tác chiến để mò mẫm bố cục bên trong căn nhà. Vì vậy, để nâng cao khả năng ứng biến, CIA đã thiết kế mô phỏng ngôi nhà theo kiểu mô-đun. Mọi bức tường đều có thể tháo lắp, thay đổi dễ dàng để biến đổi liên tục cấu trúc bên trong. Trong quá trình huấn luyện, mỗi lần siêu tiến vào mô hình là một kịch bản khác nhau. Chỉ riêng phần luyện tập đột nhập bên trong nhà, họ đã diễn tập hơn 100 lần. Mục tiêu là bao quát gần như mọi tình huống có thể xảy ra, nhằm đảm bảo khi thực hành thật sẽ đạt độ chính xác tối đa. Cần lưu ý rằng, ở cuộc diễn tập tại Nevada, họ dùng hàng rào lưới thép thay cho bức tường bê tông cao bao quanh khuôn viên. Điều này khiến quân đội Mỹ không nhận ra tác động tiềm tàng của các bức tường cao đối với trực thăng. Và chính sự thiếu sót này đã gieo sẵn một quả mìn cho chiến dịch sau này. Cuộc đột kích sẽ xuất phát từ thành phố Jalalabad ở miền đông Afghanistan, cách mục tiêu khoảng 250 km. Rủi ro rất lớn vì phải bay qua không phận Pakistan hơn 40 phút. Quan điểm của Tổng thống Obama rất rõ ràng, không thể thông báo cho phía Pakistan về chiến dịch. Cơ cấu nội bộ giữa Cục Tình báo Quân đội ISI và chính quyền Pakistan phức tạp. Nguy cơ rò rỉ thông tin là quá cao. Thậm chí Obama không thông báo ngay cả với các cố vấn cấp cao của mình, huống hồ là bên Pakistan. Ông đã không nói với bất kỳ ai trong chính phủ Pakistan, quân đội hay cơ quan tình báo của họ. Không, bởi vì tôi không tin tưởng. Như tôi đã nói, ngay ở Nhà Trắng, tôi cũng không cho nhiều người biết. Thậm chí gia đình tôi cũng không được thông báo. Với chúng tôi, giữ bí mật tác chiến quan trọng đến mức đó. Nhưng rốt cuộc, ông lại tiến hành chiến dịch ngay trên lãnh thổ Pakistan. Đúng vậy. Nhưng nếu tôi còn không tiết lộ cho những trợ lý thân cận nhất, thì chắc chắn tôi không thể nào tiết lộ cho những người mà tôi hoàn toàn không biết rõ. Phát động chiến dịch mà không thông báo cho chính phủ Pakistan làm tăng thêm rất nhiều rủi ro. Rốt cuộc, đây là một vi phạm trắng trợn chủ quyền quốc gia. Nếu trong quá trình hành động, người Pakistan phát hiện, tốt nhất là họ chỉ điều máy bay chặn lại. Tệ hơn là có thể dẫn tới xung đột quân sự giữa Mỹ và Pakistan. Trước đó, quân đội Pakistan đã nhiều lần tuyên bố sẽ không cho phép lực lượng nước ngoài tiến vào lãnh thổ Pakistan để hoạt động, thậm chí ra lệnh bắn vào binh sĩ Mỹ vượt biên. Điều càng khiến tình hình cam go hơn là ngay gần căn nhà mục tiêu có Học viện Quân sự Pakistan, chỉ cách khoảng 1,3 km, nghĩa là nếu Pakistan phát hiện, phản ứng của họ có thể đến rất nhanh. Vì vậy, CIA và quân đội đã nghiên cứu tỉ mỉ mạng lưới radar của Pakistan để tối ưu hóa đường bay, né tránh các vùng rủi ro cao nhằm không động chạm tới người Pakistan. Để tăng xác suất thành công, quân đội còn lôn từ kho bảo bối ra một vũ khí công nghệ đen chưa từng được sử dụng. Đó là phiên bản Black Hawk tàng hình. So với Black Hawk thông thường, phiên bản tàng hình này không nhanh bằng, hiệu năng tổng thể kém hơn, nhưng đã được xử lý để giảm ồn khi treo lơ lửng. Thân máy được phủ lớp vật liệu hấp thụ sóng radar cần thiết, đầu máy và cửa hút gió động cơ được thiết kế lại. Tất cả những chỉnh sửa này chỉ nhằm một mục tiêu duy nhất, đạt khả năng tàng hình tối ưu. Khi các thành viên Zero biết họ sẽ được sử dụng chiếc xe mới này, tinh thần và sự tự tin của họ tăng lên đáng kể. Tôi nhớ lúc đó chúng tôi còn bật cười. Cuộc trò chuyện đại loại là thì cơ hội sống sót của bọn mình vừa tăng lên, bởi vì chúng ta đâu biết là mình sắp đi đánh trận trên mấy con Transformers. Thời gian đến tháng 3 2011, đã 6 tháng kể từ khi CIA lần đầu phát hiện căn nhà đó. Họ lo ngại rằng những người trong nhà rất có thể đã nhận ra mình bị theo dõi, nên nếu còn định hành động thì không thể trì hoãn nữa. Ngày 14 tháng 3, Tổng thống Obama bắt đầu cuộc họp an ninh đầu tiên liên quan, một chuỗi họp kéo dài 6 tuần, tổng cộng 5 phiên. Trong thời gian này, Obama triệu tập tất cả những quan chức cấp cao biết về chiến dịch để nghe họ phát biểu quan điểm. Nhìn chung, đa số cố vấn ủng hộ phương án đột kích. Tuy nhiên, Phó Tổng thống Joe Biden phản đối.
Ông cho rằng tình báo chưa đủ thuyết phục và hành động vội vàng có thể làm tổn hại quan hệ Mỹ-Pakistan. Bộ trưởng Quốc phòng Robert Gates cũng bày tỏ sự do dự. Ông lo đội SEAL có thể ra đi mà không bao giờ trở về. Sau khi nghe ý kiến các bên, Obama xin thêm thời gian để suy nghĩ. Ông hiểu rất rõ, đây chỉ là một canh bạc 50-50. Rủi ro và tỷ lệ thắng đều khá cân bằng. Cuối cùng thì đây vẫn là một tình huống 50-50. Không thể khẳng định chắc chắn rằng Bin Laden có mặt ở đó. Nếu hắn không có ở đó, sẽ có hậu quả nghiêm trọng. Rõ ràng là chúng ta đang xâm nhập lãnh thổ có chủ quyền của một nước khác, đưa trực thăng hạ cánh và tiến hành hành động quân sự. Nếu hóa ra trong khu compound đó là một vị hoàng thân giàu có từ Dubai, thì việc chúng ta gửi lực lượng đặc nhiệm vào sẽ tạo ra vấn đề lớn. Vì vậy, quyết định mang tính địa chính trị có rủi ro, nhưng mối quan tâm hàng đầu của tôi là liệu các đồng đội của chúng ta có thể vào rồi ra an toàn hay không. There were risks involved geopolitically in making the decision, but my number one concern was can our guys get in and get out safely. Sau một đêm suy nghĩ kỹ càng, vào sáng 29 tháng 4, Obama đã ra lệnh cuối cùng phê chuẩn cuộc đột kích. Trong mắt ông, dù phải đánh đổi cả sự nghiệp chính trị, cũng không thể bỏ lỡ cơ hội này. Cùng lúc đó, ở nửa bên kia của địa cầu, các chiến binh SEAL cũng hoàn tất những chuẩn bị cuối cùng. 2 ngày sau, khi ánh trăng khuất hẳn, họ sẽ tiến hành cuộc tấn công, chấm dứt bóng ma đã ám ảnh người Mỹ suốt nhiều năm. Nhưng điều khiến mọi người ngỡ ngàng là dù Mỹ đã chuẩn bị đến mức tối đa, chiến dịch lại không suôn sẻ như kỳ vọng. Từng có thời điểm suýt bị hủy bỏ. Vậy trong suốt chiến dịch đã xảy ra những gì? Đêm hành động ở Nhà Trắng diễn ra ra sao? Quân đội Mỹ đã hoàn thành nhiệm vụ ngoạn mục đó bằng cách nào? Thích và theo dõi kênh nhé! Ở video tới, mình sẽ kể chi tiết về một trong những cuộc đột kích nổi tiếng nhất thế kỷ 21 của quân đội Mỹ, Spear of Neptune. Hẹn gặp lại ở video sau.